piece of advice. Next time you try to steal from an agent of the United Kingdom, don't leave a trail of blood behind you. Try using a lockpick. So it seems this is it. You found me. And now I have no choice. No choice at all. He told me to give you this letter. So where are the documents, and who is he? Huh. Piece of advice. When someone tells you to mind your own business, listen. Ôi. Ông tự tử luôn. Lót. Chào mừng các bạn quay trở lại với channel của mình nha. Thì ở tập trước chúng ta đã đấm nhau với cái thằng Paul. Không phải đấm nhau với thằng Paul, đấm nhau với cái thằng cái đám lưu manh đấy. Và sau khi kết thúc tập đó mình thoát game và vào lại, mình không hiểu sao mình lại xuất hiện lại chỗ này đó. Chả hiểu. All the newspapers are sold out. Nào, thôi chúng ta quay lại chỗ đó nè. Đây là cái xưởng, không phải xưởng. Cái này là cái câu lạc bộ đua thuyền. Đây là cái xưởng đây, xưởng của Paul đây. Hôm qua thì ở tập trước chúng ta có một trận đấm nhau với đám kia ở ngoài đây. Chúng vào thắng rồi. Bây giờ chỉ còn mình thằng bất ơ ở trong đây thôi. Nào. Xưởng của câu lạc bộ. Tôi đã bị bọn tội phạm truy đuổi. Paul tấn công, anh ta nợ tôi một lời giải thích. Này là còn cái bồn tắm ngà voi. Cái này là sao ta? Sao làm tôi nhớ lại một bài báo lúc nhỏ, đó là lần đầu tiên tôi thấy một sinh vật đẹp đẽ đến vậy. Tôi có thể kiểm tra kho báo xem sao. Trang đầu của nó viết về một nhà báo khoa học, có lẽ là xuất bản từ 10 năm trước. Cung điện ký ức, chiếc lò mạ vàng. Ồ, đây mình ghép được nè. Paul có thể đã ngã vào nhà kho. Khuỷu tay của Paul bị thương hẳn là do ngã vào nhà kho của Teddy Gilden. Mình đã nghi ngờ thằng Paul này giết ông kia rồi. Bây giờ chỉ cần có bằng chứng thôi. Your fellow mariners have a strange way of showing hospitality. They were not my friends. Are you sure? I would rather risk my neck for someone who's at least honest and thankful. Perhaps then don't enter someone's life and be so judgmental, pretending you're better than they are. Then give me your perspective and allow me to see through your eyes. What were you doing this morning, Miss Perks? Don't call me that. I'm a champion. I was sailing. The other club members told me that you missed the race this morning. Do champions not need to practice? You've talked with them already. No, I wasn't racing. I visited the doctor after that attack on me. And then I had to honor the deal with the bandits you just took care of. Đấy chà. Theodore Gilden chết rồi. I tried to tell you before, but your partners interrupted. Have you heard the news? Theodore Gilden is dead. Do you have anything to say? Well, what a shock. To me, he was an angry old ogre. Good riddance. Was it Goliath that killed him? Did it crush him? Break his bones? Come on, tell me. I want all the details. You have an unusual way of showing grief. Imogen wouldn't appreciate that. But yes, the animal could have been involved. It's poetic in a way, isn't it? It takes a beast to kill a monster. I wish I could have been that elephant. Rồi, vãi. This business of yours, you should be more careful. Ruining your life at such a young age is ridiculous.
I am careful. Except for you, no one has noticed where I store the smuggled goods. If the police arrive, there's no link to me. It's common storage, not exclusively mine. Thấy chưa? Đưa ra chứng cứ. Di chú khả nghi. Mày không thể rút khỏi thỏa thuận của chúng tao. Mày không được bất chợt rời đi. Bọn tao cần mày lấy những chiếc lá tươi ngon cho bữa tiệc chào của bọn tao. Nếu dám hó hé hỏi bất kỳ câu nào thì mấy anh em sẽ để mắt đến mày tại cuộc đua đấy. Tôi tìm thấy thuốc tác động tâm thần được tuồn lậu trong hộp đựng trà giấu bên trong nhà kho của xưởng. Okay. You smuggle illicit psychotropes on your yacht. Not a delivery for the hospital, I'm sure. Of course not. I've had to cut corners to earn some money. How might a person afford to pay for a yacht in an honest way? I don't know, although I'm smart. The buyers are my customers. Adults who are willing to pay for their pleasure, or weapons for jewels. Whatever they want me to deliver. Nothing criminal. Well, it's your lucky day. I'm not here because of smuggling. Have you tasted this tea yourself? I wouldn't have been a champion if I had used it. It's just a side business that keeps my career afloat. It's quite expensive to compete in yachting. Sometimes I cut corners. Such as fixing whirlpool yourself? Exactly. And sometimes I just have to pay. That's how I earn money. I don't sell slaves or take the last mang gear from a poor family. Họ làm việc cho một tổ chức tội phạm chuyên buôn lậu hàng hóa để kiếm tiền. Họ có tội ác đó là cần thiết để trừ hao cái phí phải trả cho niềm đam mê thực thụ của bọn họ du thuyền. Chà. Between yachts, darts, and notes from bandits, I've discovered many fascinating facts about you. But this, an installment of Nabe and Laura's adventures. Why did you sully your library with this? It's a gift from Imogen. I didn't buy it. I might have turned a couple of pages, but nothing more. I swear. I will give you the benefit of the doubt, but your literary taste has put you on my blacklist. Mình thực sự mình không hiểu là cái quyển sách này nó có lý nó là cái gì ta? Không hiểu nổi. Lời đe dọa trong phong thư. Đồ chứa chân ráo. Mày nghĩ mày có thể ăn bám gia đình tao à? Ăn cắp tiền của tao rồi bóc lột con gái tao sao? Hôm nay chấm dứt đi. Sự nghiệp của mày kết thúc rồi. Tao đưa ra lời cảnh báo cuối cùng cho mày. Nếu mày từ chối hợp tác thì xác mày sẽ chìm dưới nước sâu đấy. Gilden. It seems as though Theodore Gilden hung a sword of Damocles over your life and career. Were these only words or something more serious? Check my forearm. Pulled muscles and bruises. Small cuts. Nothing that you could call serious. I doubt that a man in his late 50s could wrestle you. It wasn't him. He behaved like a rat and hired brutes. His boys tried to lock my hands behind my back, but I was faster and I escaped. Was he so protective of his daughter, or was it your feminine secret that provoked him? My guess is that he was protecting his property. As he saw it, he owned Imogen, and he treated her like a piece of furniture. He didn't want his daughter to be loved by anyone. What's more painful is that Theodore didn't allow me to love his daughter. Typical. I'm not sure that your relationship with Imogen could be described as typical. Are you afraid of a woman in trousers? Now that's typical of men. Ôi chà. Họ xác nhận rằng họ xung đột với Theodore Gilden vì Imogen. Còn Whitford có một hộp đầy phi tiêu hoàn toàn mới. Look what I found. A box full of darts. Hey, that's mine. I confiscated it. These darts appear to be filled with something. Poison? How powerful is it? It's strychnine. Enough to instantly kill a small rodent. I haven't tried it on a human. Yet. I hope you know what you're doing. Could it immobilize a larger animal, say, an elephant? I've never tried, but I have wondered. Ok. Họ khẳng định có nhát
Simnai vào phi tiêu và dùng nó để giết những loài gặm giấm. Giết chuột à? Một bức ảnh của Imogen chụp cùng người đàn ông trẻ, đằng sau khung ảnh có một tờ ghi chú. Chiến thắng này dành cho em và chị riêng em. 1879 chung kết cuộc đua dành cho ngọn hải đăng Anh trong cơn bão đen tối. Howard là người lái du thuyền chuyên nghiệp, anh ta chuyên chèo thuyền Whitfoot tại câu lạc bộ du thuyền Sarsia ở Nam Surrey. Các thành viên câu lạc bộ du thuyền nói rằng Paul đã bỏ lỡ cuộc đua và không ai nhìn thấy anh ta từ sáng. Anh ta có thể đang ở trong phòng riêng trong xưởng phía nam câu lạc bộ du thuyền. A charming picture. I've heard that champions do often pose with their trophies. Cheeky. It is a lovely trophy, though. I'm sure you will agree. What is it that you like most about her? Her naivety? Her father's money? A somewhat difficult choice. Especially now that her father is out of the equation. Ơ chà. Dấu vết từ nhà kho. Có ai đó đã ngã vào bể chỗ hoa bên cạnh nhà kho. Imogen không chú ý đến còn có người khác tại hiện trường vụ án. Đưa ra lúc. Does this knife seem familiar? I didn't find it in your competitor's bag, to be... This knife is as blunt as your humor. It's a bosun's knife, but it's not mine. I wouldn't be so careless as to mislay my tools. Paul bảo rằng con dao không phải của cô ta rất cẩn thận, hầu như không bao giờ đánh mất dụng cụ của mình. Ây da, nó biện minh đủ kiểu đó nha. What can you tell me about the elephant? He's smarter than some people here, including his owner. Although I feel he could be dangerous, no matter how much he's fed. Why is that? Have you ever seen Goliath attack anyone? Well, not exactly. But I saw it, abusing some poor tree during one of its walks with Theodore. The expression on that old ninny's face was priceless. But it wasn't funny to look at. Believe me, it was frightening. Thor có vẻ lạnh lùng và bướng bỉnh nhưng cuối cùng vẫn rất hợp tác. Ê chà. Imogen nói với tôi rằng cô ấy đã lên kế hoạch rời đi cùng người tình của mình. Họ muốn bắt đầu một cuộc sống mới ở nước ngoài. Imogen doesn't strike me as an industrious young lady, so I find it strange that she was busy packing up all her belongings when Mr. Gilden died. That's some favorable wind in your sails, isn't it? Is it so suspicious that a couple might embark on a trip? I wanted to thank her, so we planned to go traveling. A Theodore-free place, without elephants. The timing of it is suspicious, however. Your lady friend becomes an orphan and heir, and there's a planned trip directly afterwards. An improvised romantic dinner will never please a spoilt girl. A planned voyage might. It's not spur of the moment. Paul nói rằng họ muốn rời Corona để thoát khỏi ảnh hưởng của Theodore. Các bạn thông cảm nha, mình mới ăn no, đọc hơi bị đuối. Chứ là đừng mồ hôi voi có lẽ là tệ hơn thế. I don't know what you're suggesting. Kế hoạch thi công bom tấn ngà voi. A. Swift, are you familiar with this name? The gentleman had business with Mr. Gilden. Likely just another strange and wrinkled fellow like old Gilden was. Perhaps this Swift person has a rhino, and they wanted to see which pet was stronger. In other words, I don't know who he is, but I bet he's crazy like Theodore. I doubt that court owner has ever boasted a battle arena for that size of mammal. You have an interesting imagination. Ồ. Vậy bằng chứng đã được thu thập. Just be quick. Cung điện ký ức. Ủa? Theodore tấn công Paul. Theodore là đe dọa Paul. Theodore Gilden có động cơ cực lớn đến hủy hoại sự nghiệp và hạnh phúc của Paul, thậm chí còn đi xa đến mức thuê tội phạm. Ây chà. Tính ra thì manh mối chỉ có nhiêu đây thôi à. Tính ra thì manh mối mình đang có rất là ít.
cho làm tôi nhớ lại một bài báo lúc nhỏ. Đó là lần đầu tiên tôi thấy một sinh vật đẹp đẽ đến vậy. Tôi có thể kiểm tra kho báu xem. Sao trang đầu của nó viết về một nhà báo khoa học. Có lẽ là được xuất bản từ 10 năm trước. Nào, đi ở chỗ này không còn gì để làm rồi. Chỗ này không còn gì để làm rồi. Đi kiếm tòa soạn báo thôi. Đi tìm nhà soạn báo, tòa soạn báo. Kinh doanh hàng nghệ thuật. Tới đây xem có cái gì mình mua được không. Chắc là hình như là mua lại mấy cái đồ của nhà mình đấy. You'll never find such magnificent paintings anywhere else. Just my goods will brighten up your house. Ui, bức tranh gia đình Holmes nè. Một bức tranh chân dung mô tả nỗi đau của việc bắt lấy đứa trẻ phải ngồi yên. Bản đồ London nhỏ hơn với thành phố thực. Chân dung của Violet không thể nào thay thế được. Ở cha. Ui, bức phác họa một cậu trai và bà cũ của một anh bạn trẻ, giống như cậu ấy thực sự đang ở đây vậy. Ôi cha, vậy là mình phải mua mấy cái này đó hả? Ôi, Enjoy your purchase. mình phải mua lại mấy cái đồ cũ này à? Make your garden cozier with our goods. My goods will brighten up your house. Ghế xích đu khó chơi cho nhào lộn hơn trong sân. Băng ghế gỗ ngồi thoải mái như trên đá vậy, nhưng có nhiều vụn gỗ. You always know Cái where này to coi find bộ me. không đúng này. Cửa hàng trang trí sân vườn. Masterpieces by local artists at an affordable price. Dạ, mình không nghĩ là mình có thể. Mình sẽ đi mua lại hết đống này luôn ấy. Chắc chỗ này quá. Cordona Chronicle. Ủa, địa điểm mới, bộ nhớ bị mất. Cái gì bộ nhớ bị mất cơ? Stop the presses. Who is Cordona's handsome stranger? Or nosebagger spurns local life? Wait, no. Foppish foreigner hides dark past. Oh, you've made quite the impression already, Mr. Holmes. You care to tell your side of the story? I'm quite certain I have no idea as to what you refer, and I am further certain I have no interest in indulging your gossip. Gossip? The truth will come out, but will only be heard if told well. Scandal, daring do, romance. These are the tools of every good journalist. Nothing travels faster or lasts longer than a great story. Young man, your tale will be told with or without you. My readers demand it. You already knew my name and seem aware of my doings here in Cordona. I presume this newspaper is your little endeavor? Yasmin Sertel, editor-in-chief of the Cordona Chronicle. Advocate of the free press, voice of the people,
scourge of the silk stocking. Charmed, I'm sure. As an advocate of the free press, I trust you'll permit me to consult your archives. There are gaps in my knowledge of Cortona. Oh, so my work does have merit. Well, I think we can strike a bargain. I shall provide you access, and you let me keep writing about your exploits. So be it. Oh. Brooding bachelor builds bridges. Now that's character development. I guess I owe you my gratitude. What can I say? I've always enjoyed working with the Holmes. They whisper such interesting things. Ui. Nào. Excuse me, just one question. I can't help you, friend. Ở cha tìm vụ này giai đoạn năm 1880 à. Bây giờ đang là giai đoạn năm bao nhiêu ta? Con người, cán bộ viên chức, người nổi tiếng, thường dân, nhà báo. Chuyên mục trang đầu. Trang đầu luôn, đúng rồi. Khu vực. Cho là tôi nhớ lại một bài báo lúc nhỏ, đó là lần đầu tiên tôi thấy một sinh vật đẹp đẽ đến vậy. Tôi có thể kiểm tra kho báu xem sao. Trang đầu của nó viết về một nhà báo khoa học, có lẽ là được sản xuất từ 10 năm trước. Khu vực thì chắc là không cần rồi. Tìm kiếm xem. Ồ, có này. Chúa thể của những quái thú, viết bởi tiến sĩ Lamasius. Chỉ một số ít may mắn mới xác nhận rằng mình đã thấy giống loài kỳ lạ và tuyệt vời nhất hành tinh này. Loài voi được cho là loài động vật lớn nhất trên cạn, sinh vật khổng lồ nhưng thân thiện này mê hoặc tất cả mọi người bằng kích thước, trí thông minh và khả năng giao tiếp của nó. Voi là loài động vật có vú giống con người, có nguồn gốc từ châu Á và châu Phi. Mặc dù bàn chân của một con voi được trưởng thành dài tới 18 tới 25 inch, nhưng nó nhanh nhẹn một cách đáng ngạc nhiên và phối hợp với chiếc voi có khả năng cầm nắm. Chúng có thể thực hiện những công việc khó khăn bằng sự khéo léo phi thường. Voi hình thành mối quan hệ bền chặt với những người thân yêu của chúng. Một số nhà khoa học thậm chí còn báo cáo đã chứng kiến những dấu hiệu đau buồn hoặc hạnh phúc ở chúng. Có lẽ câu hỏi đặt ra không phải là voi giống chúng ta đến mức nào, mà là phải là chúng ta giống chúng đến mức nào. Phải. That's the article. Feeling old already? Ồ, vậy là xong vụ này rồi hả? Tôi đã tìm thấy bài báo cho anh đã đúng, nó chứa thông tin hữu ích về cuộc sống của con voi. Còn cái bộ ba này thì mình chịu đấy, chả biết kiếm kiểu gì. Bây giờ thì kiếm cái bồn tắm ngà voi này nữa. Cái M này là cái gì ta? Tới xem.
Em mời dắt mày tới chỗ ông này à? Sherlock Holmes, your brother Mycroft sent his regards. Oh, how touching. Perhaps one day he'll do it in person. Look, I just tell you what they tell me. And you've done it admirably. Good show. I'm confident that with a bit of effort, one day you might even send regards to the king himself. Goodbye. Wait, no, I haven't told you yet. Ông này là Of ai ta? course, let me guess. Mission urgent, fate of the nation, etc. Mycroft busy with his tea parties, is he? Right, so, one of our agents has been involved in an accident and can't send us the confidential document she's obtained. We need you to go and ensure the job is completed. So, yes, urgent mission, fate of the nation. So, Mycroft needs another errand boy. And you are presumably too incompetent? Oh, don't give me that look. I'll go and check on your agent. Send Mycroft my regards. The details are in this note, Mr. Holmes. If I were you, I'd start to take this more seriously. Lives are at stake. Đặc vụ của Mycroft gặp tai nạn ở giao lộ của Baskerville Fuller và Reed ở phía tây bắc Sadio. Tìm cô ấy và thu thập túi tài liệu mà cô ấy đang giữ, sau đó chuyển nó cho đặc vụ đang đợi ở quảng trường nước tòa thị chính. Người đàn ông xe lửa. Anh sẽ thấy điều đó hiện rõ lên mặt anh ta. What the hell? Nothing ever changes. À, giờ lại có nhiệm vụ mới nữa. Between my brothers playing all their silly games. Hey, at least mine are fun. Đặc vụ cầu mối. Scaladio đúng không? Đường Reed. Đây rồi, giao lộ chỗ này. Ôi. Ui. Sir, what do you think you're doing? Officer, Oh, I know you. You're the clever chap that cracked that Palazzo del Luzzo case, eh? presuming there has not been another murder since, then yes, it is I. I'm here to investigate the accident. You don't mind if I examine the scene? You're too late. Case closed. It was no accident. The rickshaw driver deliberately ran that poor woman over, and I'm taking him into custody. Oh, well, if that's the case, then my examination of the scene can hardly interfere with your brilliant work, Officer Huxley. Well, if you want to play detective, go ahead. But stay away from my business, all right? Ê cha. Ông này á hả? Ui. Chết luôn rồi. An impact to the back of the head caused severe damage. Her death was probably instant. Cordona's true horror revealed. Behold, the killer curb. Cái gì đây? Cái này cái gì đây? This pendant looks like it may contain something. Let's see. Một ghi chú trống. Chìa khóa. It takes two to tango. I'll find a use for it. Mình vừa mới thấy cái gì đây?
The dress looks generally neat and tidy. Any staining must have been from the accident. Cleaning the houses of rich men by day and preserving England's secrets by night. My friend, you know you're in trouble, right? But all this can go away for a small fee. Damn crooked cops. Come on, Chà, concentrate, so we can stop him before he arrests the driver. Always take care when walking beneath balconies. Do you know anything about this? I'm so sorry. I can't help you, sir. I didn't see her, I swear. She came out of nowhere. I heard someone collide with my cart, and when I turned around, she was lying there dead. rồi. Mẹ nó. Một chìa khóa, tìm thấy chìa khóa này trên người đặc vụ, nó có số 2 trên đó. Một ghi chú trống. Một ghi chú trống có vẻ như một trong những đặc vụ của Mycroft. Sẽ không giấu giấy chưa sử dụng trong mặt dây chuyền. Có thể một phân tích hóa học sẽ tiết lộ điều gì đó. Đấy ra phân tích hóa học à, phải thế. Không có gì gọi là trùng hợp. Cảnh sát thường mù quáng trước sự thật, đôi khi là cố ý. Vì vậy thật dễ dàng để viên cảnh sát tống tiền người lái xe xích lô bằng cách buộc tội anh ta giết người. John không thể chịu đựng được sự bất công như vậy nên cậu ấy đã đề nghị chúng tôi can thiệp. Cậu ấy yêu cầu tôi tập trung và tìm hiểu xem chuyện gì thực sự xảy ra. From the position of the body, we can deduce that Mycroft's agent walked down the street from the east. The rickshaw's tracks show that the vehicle was coming from the south. Đây. Chiếc xe kéo. The rickshaw gained speed down the slope of the road and was going too fast to stop for a pedestrian. Đấy chưa? But Sherry, it would be impossible to miss a rickshaw speeding downhill. It was as fast as a racehorse. Unless something distracts you. A sudden loud noise caught the agent's attention and they stepped into the road without looking. It was all an accident. John, no one is immune to chance. Such synchrony of events would be very difficult to contrive artificially. No such thing as coincidence. I bet there's a killer mastermind behind this. Or a team of killers. Ooh, a secret global rickshaw conspiracy. Không có gì gọi là trùng hợp. Tôi suy đoán lúc đó chiếc xe kéo đang xuống dốc nhanh. Người đặc vụ đã không chú ý đến chiếc xe đẩy khi băng qua đường, vì cô ấy đang bị phân tâm bởi tiếng vỡ của lọ hoa rơi từ bể cửa sổ. Chiếc xe kéo va chạm với đặc vụ khiến cô ấy mất thăng bằng và đập đầu vào lề đường. Cô ấy chết gần như ngay lập tức. Bây giờ tôi có thể ngăn cảnh sát tống tiền người lái xe kéo. Chậu hoa từ trên đây rớt xuống. Upon examination of the scene, I have concluded that the smash of the flower pot distracted the woman. She didn't notice the oncoming rickshaw. After stepping into its path, she was knocked to the ground and died after hitting her head on the curb. It was most likely an accident. Oh, that's just your imagination. The facts say otherwise. Well, fact, there are no wheel tracks on the woman's body, so the rickshaw could not have run over her. Fact, you are blackmailing an innocent man. Didn't I tell you to stay out of my business? You're lucky there's a crowd.
So the man can go free. Oh, thank you, Officer Huxley, for your excellent decision. All right. The rickshaw puller can leave, but he better not show his face again. That goes twice for you, Mr. White Knight. Goodbye, sir. I'm glad you didn't leave that poor chap alone. The truth must be told, even if it damns as often as it saves. Today it spared a driver and denounced an officer. Tomorrow, perhaps the opposite. Xong. Còn cái này còn có chìa khóa. Chà. Thank you, sir. This policeman would have never let me go if you hadn't intervened. Nhật ký của John. Tuy những khoảnh khắc nhỏ bé này nơi mà điều gì đó từ quá khứ tạo nên tiếng vang cho vụ án và đưa chúng ta lại gần nhau hơn. Khi tổ quốc đang bị đe dọa, Sherry vẫn không thể chấp nhận sự bất công đối với một người đàn ông bình thường. Tôi rất vui vì chúng tôi đã giúp người lái xe đó. Cánh buồm hận thù. Sau đó chuyển nó cho đặt vụ đang đợi ở quảng trường trước tòa thị chính. Người đàn ông sợ lửa. Đấy, sẽ thấy điều đó hiện rõ trên mặt anh ta. Trước tòa thị chính nha. Đây, tòa thị chính đây. Người đàn ông sợ lửa. Treasure maps from the governor. Find 8 Can I ask you a question? for more. I don't think I'm rich enough to talk to you, sir. Mẹ. Người đàn ông sợ lửa. Người Pháp hầu phòng cố gắng tự sát thân thiện. Mẹ ghê không? Thợ lặn ngọc trai. Xe nắng nhẹ không thân thiện. Người đàn ông sợ lửa ở ngay trước tòa thị chính đó. Tìm cô ấy và thu thập túi tài liệu mà cô ấy đang giữ. Sau đó chuyển nó cho đặc vụ đang đợi ở quảng trường trước tòa thị chính. Người đàn ông sợ lửa, anh sẽ thấy điều đó hiện rõ trên mặt anh ta. Vô lý. Đây, mình ở quảng trường trước tòa thị chính đây. Ủa, bị bỏng cái con nhỏ, người đàn ông sợ lửa. May I ask for your assistance? Oh, I'm sorry, but that's beyond my knowledge. Vô lý. Ủa, đừng nói là cái này là xong rồi nha. Thôi, kiếm cái này có lý hơn. Cái này thì mình phải đi qua bên đây. M. Qua điểm M xem. Hôm nay đặc vụ Mr. à? Holmes, your brother sent me. Oh, terrific. Let me guess. A mission of global importance, a nation forever in my debt? Let's get this over with. I see the Holmes demeanor is genetic. Well then,
This island is home to a seemingly innocuous astronomy professor named Jacob Haring. In high society, though, he's rather more infamous. He possesses a collection of scandalous materials that could compromise almost every aristocrat in Britain. And Haring recently got his hands on information that would expose one of our men. He agreed to return it, so long as he was paid a visit by a Holmes. And Mycroft was too busy watching the crown jewels? Fine. I'll visit Mr. Haring the moment I can spare the time. Just wait. The man is a loner, but a cunning one. This invitation implies he has something in mind for you, so be careful. And remember, I was never here. Quán mới tiếng tống tiền cổ máy đồng hồ. Đặt bộ cầu mối. Ý. Đúng ha, người đàn ông sợ lửa mình tới mình đưa cái này cho ổng mà, đúng không? Từ từ nha. Cái nhiệm vụ này để đó là mình quay lại tòa thị chính cái. Mình phải ghim cái này. Xong mình nói chuyện với ổng. Could you help me? I'm sorry, but I've never heard of that. Không đúng à? Ghim chìa khóa. May I ask you something? Oh, I'm sorry, but that's beyond my knowledge. This isn't working. You might need a different tack. Từng bị ngộ độc thực phẩm. Ủa thay đổi rồi. Guests of Cordona, the treasures await you. Collect them all and return for more. Thành viên hội kính, người đàn ông sơ lửa là kiếm ông nào. À, bị bỏng cái con nhỏ ông này này. Excuse me, just one question. Oh, I'm sorry, but that's beyond my knowledge. Ủa không phải à? Could you help me? Oh, I'm sorry, but that's beyond my knowledge. Time to check your who, what and what, Sherry. Who are you asking, about what and dressed as what? Không được nha. Phân tích hóa học. Có chỗ nào phân tích hóa học được nhỉ? À, phân tích hóa học đây. Cái này xài sao? Phân tích hóa học tạo công thức mục tiêu ở bên phải. Kéo hai chất thử vào. Kéo chúng vào ô phản ứng hóa học. Liên kết những thuốc thử vào ô phản ứng hóa học. Kết hợp chúng để tạo ra kết quả khớp với công thức đề ra. Liên kết kết quả của bạn với công thức đề ra. Ôi trời ơi, xưa mình ngu cái này lắm luôn á. Cái này phản ứng hóa học, đúng không? Làm sao để mình liên kết nha? À, đây. Đây, ra được kết quả này. Cũng không khó lắm. Hiểu của nó là được rồi. Một ghi chú chống được tiết lộ. Được giấu bằng bực vô hình. Ghi chú có địa điểm Scaladio, Tây Bắc, giao lộ của Reichenbach và Hudsonity. Hãy tìm dấu hiệu của con chim. Reichenbach và Hudsonity hả? Đây, Reichenbach đây. Hudsonity.
Đây rồi. Tìm dấu hiệu của con chim. Ở đây đúng không? Đúng rồi. Tìm dấu hiệu của con chim. Come closer and try something on. You won't regret it. Này số quần áo à? The finest clothes for the finest citizens. Oh. What the fuck? Mẹ mấy bộ đồ xấu thế. Ui, bộ này mắc nhất luôn á. Mẹ mấy bộ đồ xấu thiệt luôn á. Khẩu trang y tế. Ừ. Of course. Think it over. Take your time. We have a large assortment and pleasant prices. Tìm dấu hiệu của một con chim. Đây, mình đang ở giao lộ đây. Đó. Đùa nhau à? Đó. Còn cái chìa khóa mình vẫn chưa cần xài tới. So, what have we learned today? Don't let anyone take you for a ride. So, what have we learned Số today? 1. Don't let anyone take you for Đây a là ride. hộp số 2. One bed, one table, and one horrible... scent of decay which someone tried to cover with perfume. A typical safe house for Mycroft spies. Dạ, chìa khóa là mình đã xài rồi. Being a secret agent isn't easy. Làm gián điệp không phải dễ. The documents may have been stowed in here, but they're gone now.
The documents may have been stowed in here, but they're gone now. Đầu khẩu súng. A brand new model. Mô hình á. Must say, perfectly maintained. She took good care of it. Cái này có phải là nhà của cái bà đặc vụ mà vừa mới bị xe ngựa tông chết không ta? Xe kéo chứ. Whoever broke in clearly does not appreciate lockpicks. Cái gì đây? Vỏ súng, vỏ đạn The á. wax is still warm. Sáp. Primitive but efficient at breaking windows. A brute force intrusion rather than a stealthy sneak-in. Sloppy work, unprofessional. Someone was in a hurry. Mycroft's documents were stolen. The thief entered through the broken window not long ago. What are we waiting for? Let's search the backyard and track him down. Ra xong hiện trường. Ngôi nhà an toàn, một địa điểm bí ẩn được một địa chỉ bí mật được viết bằng mực vô hình đã dẫn chúng tôi đến đây, đến một trong những ngôi nhà an toàn của Mycroft. Ở đó chúng tôi đã tìm thấy một chiếc hộp chống bị cậy mở ra gần đây. Trong rương chúng tôi phát hiện ra một khẩu súng lục ổ quay mới toanh và một cái chai, cả hai đều còn nguyên vẹn. Trong cửa sổ ở chúng tôi tìm thấy một tảng đá và sáp nến vẫn còn ấm. Ai đó đã đột nhập vào căn hộ qua cửa sổ bằng cách đập vỡ nó bằng một tảng đá. Đuổi theo tên trộm. Kẻ gây duyên này chỉ có thể đã để lại nhiều bằng chứng ở sân sau. Ok. Sân sau hả? Vậy thôi. Excuse me, just one question. Mẹ làm cái gì vậy? I'll let you keep your life. That's better than an answer to your question. Believe me. Sân sau này. Ủa, sao mày không thấy sân sau ta? Đây, vết máu. Sao không khá vết máu được? Sắc máu tĩnh mạch. Vô tình tự cứu vào mình. They injured themselves pretty seriously. Máu vẫn còn mới. Máu vẫn chưa đồng. Look at the amount of blood. Does it mean they were waiting here for something? The police patrol schedule sends officers along here regularly. Our thief wasn't waiting. They were hiding. Trốn cảnh sát.
Mảnh vải rách. The blood trail stops here. They must have finally bandaged the wound. Sao mà có thể biết được nó đi hướng nào? Vô lý thế nhỉ? Va vào một người phụ nữ. Oh, men are always in a hurry, and women always pay the consequences. The thief must be somewhere around here. I can almost smell him. Bằng tay. Chào anh bạn. Piece of advice. Next time you try to steal from an agent of the United Kingdom, don't leave a trail of blood behind you. Try using a lockpick. So it seems this is it. You found me. And now I have no choice. No choice at all. He told me to give you this letter. So where are the documents, and who is he? Huh. Piece of advice. When someone tells you to mind your own business, listen. Ôi. Ông tự tử luôn. Oh, Sherry. What horror could he have been facing that suicide was the better option? It's a grim augury indeed. There's something bigger brewing, John. We should inspect the poor man for any leads. Wow, ông tự tử luôn. Đó thư từ M. S. S chắc là Sherlock Holmes. M chắc là Mycroft. Tìm tôi ở phòng 227. Phòng 227 khách sạn ở cái khách sạn cũ á, chắc thế. Khi chúng tôi xác định được vị trí của anh ta, tên trộm, nó lắp bắp về việc không còn lựa chọn nào khác, lại nhảy khỏi cầu tự tử. Mẹ xuống khám nghiệm tử thi nữa. He managed to bandage the wound properly. A strange act of self-preservation for a man on his way to suicide. Expensive clothes. Pretty worn out, though. Cái gì đây? A family insignia. Typical nobleman fashion. Old and made of silver. Not expensive, but might be an heirloom. Take a photo of this poor bugger. Better to give Mycroft something rather than nothing. I suppose it may help in understanding the situation. Bức ảnh về tên trộm. Tôi không tìm thấy bất kỳ tài liệu nào trên cơ thể của tên trộm. Cách hắn đột nhập vào ngôi nhà an toàn một cách vụng về cho thấy hắn không phải là người chuyên nghiệp. Hắn hình như chưa tìm ra các tài liệu bí mật và ngôi nhà an toàn. Hắn chắc hẳn là con tốt trên bàn cờ và có ai đó đã ngắm một mục tiêu vào tôi. Tên trộm có lẽ đã chuyển tài liệu cho người TM này. Ông ta vẫn tiếp tục lẩn trốn để không bị phát hiện. Có vẻ như ông ta muốn để lại cho tôi một manh mối duy nhất.
chính là một lời mời. Tôi đã chụp một bức ảnh về tên trộm, vì thế mà các đặc vụ của Mycroft có thể giúp làm sáng tỏ được tình hình. Hỏi những người xung quanh hả? Hey sir. Can you satisfy my curiosity? Doesn't remind me of anything. Someone else can help better, sir. Mẹ. May I ask you something? Will you cry if I don't answer your questions? You obviously haven't Mẹ thought this mày. all through. Or are you just annoying these people on purpose? Mình thể quay lại phòng 227. Phòng 227 ở khách sạn. Đây. Cung điện Luxo. Mình thấy phòng 227 thì mình chỉ nghĩ tới chỗ này thôi, chứ ngoài ra là không còn chỗ nào nữa. Qua bên phải xong rồi quẹo qua đường Silent Way. Đó, nghĩ sao để cái tên Silent Way. Con đường câm lặng nè. Này là cổng sau. Đây cổng trước đây rồi. Mình còn có kho báu ở đây mình chưa tìm nữa. Mình đã tới chỗ này rồi nhưng mà nó không cho mình vào. Đây, có cái địa điểm này. Ủa? Hình như không phải. Cái bồn nước thì giống á, nhưng mà không phải. Phòng 227, chỗ này nó không cho mình vào thì chắc là mình sai rồi. Giờ tới khu quảng trường. Khu viên quảng trường tìm người đàn ông sợ lửa. May I ask you something? Oh, I'm sorry, but that's beyond my knowledge. Help me, please. My dear fellow, you're talking to the right man. Đúng luôn à. Các tài liệu đã biến mất. Tên trộm đã chết. Những gì còn lại chỉ là một ghi chú từ M. M có lẽ là viết tắt của từ Mycroft. Có lẽ cho là đúng. Một tai nạn xe kéo là một sự dàn dựng. Nếu đúng như vậy thì kẻ đứng sau đã chê sợ tất cả chúng ta rồi. Tuy nhiên thay vì tuyệt vọng, tôi cảm thấy như còn sống vậy. Có ai đó ở ngoài kia, ai đó giống như tôi, ai đó cùng trình độ với tôi và tôi vui vẻ chấp nhận thử thách. Ây chà. Alas, that's a terrible blow for the office. I'd better pass on your report immediately. Thank you for your service. The accident doesn't look so accidental anymore, does it? I think you might be right, John. I feel like someone is leading us by the nose. First time I've encountered such a devious mind. I suspect not the last. Ai tỉnh táo mà lại đi tạo ra một vụ tai nạn đường phố phức tạp thay vì âm thầm hạ gục đặc vụ? Tại sao quan tâm đến hình thức? Ok, vụ án này là xong rồi.